Xin chào, mình là Vinh đến từ VNG Cloud. Chào mừng các bạn quay trở lại với series video hướng dẫn của VNG Cloud. Ngày hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về Load Balancer. Load Balancer là một công cụ mạnh mẽ được thiết kế để phân phối đều lưu lượng mạng đến nhiều máy chủ backend, đảm bảo việc sử dụng tài nguyên hiệu quả và tính khả dụng của ứng dụng. Bằng cách phân phối lưu lượng dựa trên các quy tắc và thuật toán đã xác định, Load Balancer cải thiện hiệu suất và ngăn chặn bất kỳ máy chủ thành viên đơn lẻ nào trở nên quá tải. Trong clip này mình sẽ giới thiệu đến các bạn 3 phần nội dung chính. Phần 1, Application Load Balancer. Phần 2, Network Load Balancer. Và phần 3, Quản lý Load Balancer. Ok, chúng ta hãy cùng bắt đầu nào. Đầu tiên, để truy cập bảng điều khiển VLB hay VLB Console, bạn có thể thực hiện một trong 3 cách sau. Cách 1, truy cập từ trang chủ vConsole. Tại giao mục VNG Cloud Service, trên giao diện click chọn vServer, sau đó click chọn VLB từ danh sách sản phẩm và dịch vụ tương ứng bên phải. Cách 2, truy cập từ trang chủ vServer. Tại trang chủ vServer, điều hướng đến VLB Portal bằng cách click chọn Load Balancer trong mục Load Balancing tại thanh menu bên trái. Cách 3, truy cập trực tiếp đến VLB Portal thông qua đường dẫn. Giao diện của VNG Cloud Portal hỗ trợ hai ngôn ngữ là tiếng Anh và tiếng Việt. Hãy lựa chọn ngôn ngữ thích hợp với mình. Hiện tại, VNG Cloud đang cung cấp hai loại Load Balancer chính là Application Load Balancer và Network Load Balancer. Mỗi loại balancer sẽ có những đặc điểm và tính năng riêng tùy theo nhu cầu của doanh nghiệp bạn. Để bắt đầu sử dụng Application Load Balancer, bạn cần có ít nhất một Virtual Private Cloud VPC và một chứng chỉ TLS SSL. Khi cấu hình HTTPS Listener, bạn có thể tham khảo thêm trong phần thông tin mô tả video này. Bước 1. Tạo và chọn cấu hình Load Balancer. Tại trang chủ Load Balancer, click chọn Create Load Balancer. Để chọn cấu hình Load Balancer, bạn làm theo các bước sau. Tên Load Balancer. Trường hợp người dùng không chủ động điền tên Load Balancer, hệ thống sẽ tự động sinh ra tên Load Balancer. Layer. Chọn Application HTTP, HTTPS, Scheme. Chọn Internet Facing nếu bạn cho phép truy cập từ Internet và chọn Internal nếu chỉ cho phép truy cập với mạng nội bộ. Load Balancer Package. Chọn gói khởi tạo phù hợp với nhu cầu và mục đích sử dụng. Lưu ý rằng gói này là yếu tố chính dùng để tính chi phí khởi tạo và vận hành Load Balancer của bạn. Cài đặt Network. Chọn VPC và Subnet có sẵn từ danh sách VPC của bạn. Bước 2. Chọn cấu hình Listener. Tên Listener. Trường hợp người dùng không chủ động điền tên Listener, hệ thống sẽ tự động sinh ra tên Listener, Protocol và Port. Trường hợp chọn Protocol HTTP, bạn cần chọn port mặc định sẵn là port 80 và header mặc định điền sẵn X Forwarder for, X Forwarder Proto và X Forwarder Port. Nếu có thể bỏ chọn header nếu bạn không có nhu cầu. Trường hợp chọn Protocol HTTPS, chọn port, hệ thống mặc định là port 443 và chọn Certificate. Lưu ý, khi chọn giao thức HTTPS, bạn có thể bật Client Certificate Authentication, Client CA bằng cách check vào box Enable Client CA. Khi bật tính năng này, nó cho phép bạn đảm bảo rằng chỉ những khách hàng hoặc thiết bị nào có chứng chỉ xác thực hợp lệ mới có thể truy cập vào ứng dụng hoặc dịch vụ của bạn. Bước 3. Chọn cấu hình Pool mặc định và Pool Member. Sau khi chọn cấu hình Listener, bạn có thể chọn cấu hình Pool mặc định như sau. Tên pool, nếu bạn không điền tên pool, hệ thống sẽ tự động tạo tên pool. Sau đó, cài đặt giao thức HTTP mặc định. Thuật toán, bạn lựa chọn thuật toán cân bằng tải phù hợp. Cuối cùng là cài đặt Headcheck. Giao thức TCP, HTTP nhập đường dẫn mặc định trong trường hợp chọn Protocol HTTP. Vậy là bạn đã chọn xong cấu hình pool mặc định. Để thêm các máy chủ backend vào pool, bạn làm theo các bước sau. Chọn Pool Member từ một danh sách các máy chủ backend khả dụng thuộc Load Balancer Network cùng subnet với LB. Click nút Attach để thực hiện việc thêm máy chủ thành viên. Trong Pool Setting có hai tính năng quan trọng mà mình muốn đề cập đến. Đó là tính năng Enable Sticky Session, giữ tính liên tục cho phiên làm việc của máy khách trên ứng dụng, đảm bảo các yêu cầu từ cùng một máy khách luôn đến cùng máy chủ backend trong khoảng thời gian nhất định. Và tính năng Enable TLS Encryption cho phép bạn mã hóa và bảo vệ dữ liệu trong suốt quá trình truyền tải từ Load Balancer đến máy chủ backend. Bước 4. Kiểm tra và hoàn tất khởi tạo. Sau khi hoàn thành các bước trên, bạn có thể kiểm tra thông tin cấu hình và đơn giá trước khi hoàn tất khởi tạo. Phần thông tin này sẽ được hiển thị phía bên phải màn hình nhập liệu. Tại tab Summary, kiểm tra lần lượt các thông tin cấu hình Load Balancer, Listener, Pool và Pool Member.
Tại tab Item List, kiểm tra thông tin Load Balancer Package và chi phí. Sau khi hoàn tất việc khởi tạo cấu hình và kiểm tra thông tin, click nút Create Load Balancer để hoàn tất việc khởi tạo. Phần 2. Network Load Balancer. Khác với Application Load Balancer, để khởi tạo Network Load Balancer, bạn chỉ cần có ít nhất một Virtual Private Cloud VPC. Bước 1. Khởi tạo và chọn cấu hình Network Load Balancer. Tại trang chủ Load Balancer, click chọn Create Load Balancer, chọn cấu hình Load Balancer, tên Load Balancer, Layer, chọn Network, TCP, UDP, Stream, chọn Internet Facing nếu bạn cho phép truy cập từ Internet và chọn Internal nếu chỉ cho phép truy cập với mạng nội bộ. Load Balancer Package, chọn gói khởi tạo phù hợp với nhu cầu và mục đích sử dụng. Lưu ý rằng gói này là yếu tố chính dùng để tính chi phí khởi tạo và vận hành Load Balancer của bạn. Cài đặt Network, VPC và Subnet có sẵn từ danh sách VPC của bạn. Bước 2. Chọn cấu hình Listener, tên Listener, sau đó bạn cần chọn Protocol và Port. Với Protocol TCP, mặc định port điền sẵn là port 80. Với Protocol UDP, port mặc định điền sẵn là port 53. Bước 3. Chọn cấu hình Pool mặc định và Pool Member. Chọn cấu hình Pool mặc định, tên pool, giao thức TCP, Proxy. Đối với Listener TCP hoặc UDP, đối với Listener UDP, thuật toán, chọn thuật toán cân bằng tải phù hợp đối với doanh nghiệp của bạn. Cuối cùng là cài đặt Health Check, giao thức TCP, HTTP, HTTPS đối với Pool TCP, Proxy hoặc Ping UDP đối với Pool UDP. Để thêm các máy chủ backend vào pool, đầu tiên bạn cần chọn Pool Member từ danh sách các máy chủ backend khả dụng thuộc Load Balancer Network cùng Subnet với LB. Tiếp theo, click nút Gắn hay Attach để hoàn tất việc thực hiện thêm máy chủ thành viên. Bước 4. Kiểm tra và hoàn tất khởi tạo. Sau khi hoàn thành các bước trên, bạn có thể kiểm tra thông tin cấu hình và đơn giá trước khi hoàn tất khởi tạo. Phần thông tin này sẽ được hiển thị phía bên phải màn hình nhập liệu. Summary, kiểm tra lần lượt các thông tin cấu hình Load Balancer, Listener, Pool và Pool Member. Item List, kiểm tra thông tin Load Balancer Package và chi phí. Sau khi hoàn tất việc cấu hình và kiểm tra thông tin, click nút Create Load Balancer để hoàn tất việc khởi tạo. Chúng ta hãy bắt đầu khám phá các tính năng phổ biến của Load Balancer. Tính năng 1. Thay đổi gói Load Balancer. Để thực hiện thay đổi gói hay resize Load Balancer, bạn có thể làm theo hai cách. Cách 1. Tại màn hình danh sách Load Balancer, click vào biểu tượng 3 chấm tại mỗi cuối hàng thông tin Load Balancer, chọn Resize. Cách 2. Tại màn hình chi tiết Load Balancer, click Resize tại góc bên phải của màn hình. Sau khi bạn bấm chọn Resize, một cửa sổ giao diện sẽ hiện lên, bao gồm danh sách các gói Load Balancer khả dụng. Bạn hãy nhấn chọn gói cần sử dụng. Để xác nhận thay đổi, bạn click vào Resize Load Balancer tại góc dưới bên phải của cửa sổ bật lên để kết thúc quá trình resize. Bạn thực hiện tương tự đối với tính năng nhân bản, duplicate và xóa Load Balancer. Lưu ý, Load Balancer đã xóa sẽ không thể khôi phục lại được. Tính năng 2, cấu hình whitelist IP cho Load Balancer. Tại trang chủ Load Balancer, bạn click vào Load Balancer cần cấu hình. Tại phần thông tin chi tiết Load Balancer, chọn tab Listener, nhấn vào biểu tượng Edit. Sau khi cửa sổ giao diện hiện ra, bạn tìm đến phần cấu hình nâng cao ở phía dưới cùng của cửa sổ. Tại phần Allow CIDR, xác định cấu hình giải IP được phép truy cập. Ví dụ, người dùng nhập 192.168.0.0/24 172.16.0.0/24, có nghĩa là chỉ những địa chỉ IP thuộc hai giải IP range này mới có quyền truy cập. Cuối cùng, bạn nhấn nút Save để hoàn tất việc cập nhật. Tính năng 3, cấu hình Timeout cho Load Balancer. Tính năng cấu hình Timeout cho Load Balancer cho phép bạn quy định rõ thời gian tối đa mà một kết nối hoặc yêu cầu có thể tồn tại được trước khi bị đóng. Điều này quan trọng để quản lý tài nguyên và đảm bảo hiệu suất ổn định của hệ thống. Tương tự như cấu hình whitelist IP cho Load Balancer, bạn tìm đến phần cấu hình nâng cao ở phía dưới cùng của cửa sổ Edit Listener. Tại phần Idle Timeout, người dùng có thể cấu hình Timeout dựa trên các thuộc tính sau: Client Timeout, Timeout của khách hàng, Member Timeout, Timeout của Member và Connection Timeout, Timeout kết nối. Nhấn nút Save để hoàn tất việc cập nhật. Vậy là chúng ta đã hoàn thành xong phần hướng dẫn Application Load Balancer với VNG Cloud. Hẹn gặp lại các bạn trong những clip sắp tới.